Kính thưa toàn thể quý vị khách quý và quý vị vừa đến với những người làm chương trình, chúng em rất trân trọng gửi tới toàn thể quý vị khách quý qua một bài hát mang âm hưởng dân ca, qua ca khúc Hết Giận Rồi Thương. Kính thưa quý vị, trong mỗi chúng ta anh có một quê hương để thương để nhớ. Quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ sẽ không lớn nổi thành người. Hay quê hương ta dù chỉ là bánh đa bánh đúc, quê hương ta có dòng sông bên lở bên bồi, thiếu quê hương ta biết về đâu. Trân trọng kính mời toàn thể quý vị khách quý để cùng trở lại với Chị Hai Con Họ. Sẽ trân trọng gửi tới toàn thể quý vị khách quý qua một sáng tác của nhạc sĩ Phó Đức Phương, ca khúc Về Quê. Trân trọng kính mời toàn thể quý vị cùng thưởng thức.
Bao nhiêu năm theo dòng đời đua chen, phiêu bạt nơi phồn hoa cát bụi, đô hồi khi cánh cỏ xưa lạc vào giấc hư mơ. Nước qua cầu thời gian trôi mau, nơi bên lâu là lời lắng sâu.